Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn thêm một món ăn ngon nữa, được làm từ nguyên liệu chính đó là thịt vịt nha. Thì hôm nay mình sẽ làm món đó là vịt quay dầu hào, nguyên con như thế này luôn. Với cách làm rất là đơn giản nha. Nếu như mà nhà của mình có khách hoặc là có tiệc á, thì các bạn có thể là vào bếp và làm món này. Rồi để làm được món vịt quay dầu hào thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình. Ở đây là một con vịt. Sau khi mình mua về mình đã sơ chế và mình cân lên được đó là khoảng 1,8 kg các bạn. Thì các bạn có thể là áp dụng công thức này dành cho khối lượng vịt là khoảng 2 kg hoặc 2 kg ngoài cũng được ha. Rồi bây giờ tỏi thì các bạn chuẩn bị cho mình khoảng 1 củ tỏi. Bây giờ các bạn băm nhuyễn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi phi tỏi ha. Rồi đây là tỏi phi ha các bạn, cũng có thể gọi là dầu tỏi á. Thì mình cũng đã có một video chia sẻ đến với các bạn cách làm dầu tỏi để mình bảo quản rồi mình ăn dần á. Khi nào mình cần chế biến món ăn thì mình lấy ra. Hôm nay hết rồi cho nên là mình sẽ làm cái mẻ mới này nè. Đó, rồi một chút nữa mình sẽ đi ướp vịt ha. Bây giờ nó vẫn còn nóng lắm, mình chờ cho nó nguội bớt một tí. Rồi bây giờ mình sẽ đi ướp thịt vịt nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ cho vào đây khoảng 1 vá dầu tỏi. Rồi mình vớt thêm một ít tỏi nữa nha. Nhiều tỏi phi thì vịt nó sẽ thơm ngon hơn. Rồi bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng cà phê vung hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, cho vào đây 1 muỗng cà phê tiêu, rồi bây giờ nước mắm các bạn sẽ cho vào đây là khoảng 2 muỗng canh nước mắm. Rồi các bạn cho vào đây 1 muỗng canh tương ớt, giúp cho món ăn có màu sắc đẹp hơn. Rồi bây giờ các bạn cho vịt vào để mà mình ướp nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ massage đều. Về vịt đó các bạn thì các bạn làm sạch nhưng mà các bạn móc ruột như thế này nè, nó móc bụng nha. Để nguyên con vậy á mình quay nó sẽ ngon hơn. Massage đều cả bên trong lẫn bên ngoài nha. Tỏi phi rất là thơm luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ ướp thịt vịt trong khoảng thời gian ít nhất là 30 phút. Nếu có thời gian hơn thì các bạn sẽ ướp khoảng 45 phút ha. Rồi bây giờ mình sẽ mang vịt đi hấp nha các bạn. Sau khoảng thời gian 30 phút á, bây giờ thì cũng đã thấm rồi. Bây giờ mình hấp đến khi nào mà vịt nó chín là được. Chín khoảng 8 phần thôi nha các bạn. Đừng có để cho nó chín hoàn toàn luôn, bởi vì một chút nữa mình còn đi chiên nữa. Rồi sau khoảng thời gian là 15 phút các bạn hấp thì bây giờ các bạn sẽ gắp vịt ra. Rồi trong lúc mình chờ cho vịt đó các bạn nó nguội bớt một tí để mình đi chiên, thì ở đây mình chuẩn bị hỗn hợp để mà mình phết lên vịt nha. Ở đây là đầu hành lá nè các bạn. Đó, mình chuẩn bị khoảng 1 nắm nhỏ như thế này. Các bạn cho vào cối. Và mình giã nhuyễn nha.
Rồi sau khi đậu hành lá các bạn đã băm nhuyễn rồi, bây giờ thì mình sẽ cho vào đây sữa đặc nha. Với 1,8 kg, con vịt 1,8 kg thì mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng canh sữa đặc. Rồi cho vào đây 1,5 muỗng canh dầu hào. Rồi nửa muỗng canh nữa. Tiếp theo các bạn cho vào đây nửa muỗng cà phê ngũ vị hương. Rồi ở đây là bột quế các bạn, bột quế nha. Rồi mình cho vào đây 1/3 muỗng cà phê bột quế. Rồi để giúp cho món ăn có màu sắc đẹp thì mình sẽ cho vào đây là sa tế ớt, khoảng nửa muỗng canh. Mình vớt một ít sa tế nè, sát sa tế. Rồi giờ mình khuấy đều hỗn hợp này. Giờ mình để sang một bên, bây giờ mình sẽ đi chiên vịt nha. Rồi bây giờ các bạn chờ cho dầu nó hơi nóng một chút rồi các bạn cho vịt vào mình chiên nha. Rồi mình mới cho thêm dầu các bạn để cho vịt nó sẽ nhanh vàng hơn nha. Mình luôn để mức lửa lớn để mình chiên nha các bạn. Các bạn nhớ thăm chừng rồi các bạn chở để cho vịt đó nó vàng đều. Rồi khi mà các bạn nhận thấy là vịt của mình nè, nó bắt đầu nó chuyển màu vàng đẹp rồi. Đó thì các bạn phải giảm lửa xuống nha. Mình để mức lửa trung bình. Wow, màu vịt quá ngon luôn các bạn ơi. Rồi ha các bạn, bây giờ vịt của mình cũng đã vàng và lên màu đẹp như thế này rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho ra ngoài một cái mâm nha. Và các bạn nhớ là tranh thủ khi mà sau khi các bạn vừa chiên vịt nó vàng như thế này, lúc vịt còn nóng thì các bạn phải quét cái hỗn hợp nước sốt dầu hào lên ngay nha. Như vậy thì nó mới thấm vào cái lớp da của thịt được. Rồi bây giờ vịt nó vẫn còn nóng, các bạn sẽ quét cái nước sốt lên ngay luôn. Quá ngon luôn các bạn ơi. Đây là món vịt quay dầu hào. Món này khi mà nhà mình có khách hoặc là có tiệc á, thì các bạn có thể là vào bếp và làm món này ha. Cái nước sốt đó các bạn, nước sốt dầu hào á, mình chuẩn bị vừa đủ với một con vịt 1,8 kg này luôn á, không dư không thiếu ha. Rồi như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món vịt quay dầu hào rất là thơm ngon và đẹp mắt như thế này. Các bạn có thể là vào bếp và làm khi nhà mình có khách hoặc là có tiệc nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món vịt quay dầu hào của mình. Chúc các bạn thành công. Đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món vịt quay dầu hào này nhé. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại. Bye bye.